Sony có đang đi lại vào vết xe đổ ngày xưa với PS5 Slim. Vừa qua Sony đã công bố việc họ chuẩn bị ra mắt một PlayStation 5 mới mà dân tình hiện tại đang gọi với cái tên là PS5 Slim, thì bên cạnh nhiều người cảm thấy phấn khích thì cũng có những người cảm thấy khó chịu với mức giá và cách mà ông lớn người Nhật bán cỗ máy chơi game của họ. Một trong số đó có thể kể đến Yusef Nenva, một cây bút của trang Tech Raptor. Net khi anh cho rằng việc Sony tăng mức giá bán của PS5 Slim chính là hệ quả của việc để cho Sony đứng đầu thị trường game console quá lâu. Anh ta cho rằng thông thường, việc tái thiết kế một mẫu console thường đi đôi với việc giảm thiểu chi phí sản xuất, mà thật ra việc tái thiết kế có mục đích chính là giảm thiểu giá bán ra. Điều này xuất phát từ việc họ đã tối ưu hóa được quy trình sản xuất cũng như giảm thiểu những chi tiết thừa, hoặc họ tìm ra những linh kiện thay thế có giá thấp hơn. Từ đó cũng sẽ giảm thiểu được mức giá bán ra. Thế nhưng bây giờ chúng ta lại đang chứng kiến việc một mẫu máy có cấu hình không đổi nhưng kích thước nhỏ gọn hơn lại có mức giá tăng lên tới tận $50. Thật sự khi có những thông tin bị leak đầu tiên của PS5 Slim đầu tiên xuất hiện thì thứ khiến cho nhiều game thủ để ý nhất chính là việc họ có thể tháo lắp ổ đĩa trên máy digital, khiến cho game thủ nghĩ rằng việc này sẽ giúp Sony sát nhập hai dây chuyền sản xuất máy PS5 Standard với máy PS5 Digital, làm một, từ đó giảm thiểu chi phí sản xuất rồi giảm luôn chi phí bán ra. Thế nhưng trái lại với những gì mà các game thủ mong ngóng, bên cạnh việc Sony gần như chắc chắn giảm được chi phí sản xuất thì họ lại còn tăng giá máy lên thêm. Điều này giống như họ đã thu thêm lợi nhuận từ cả hai đầu. Điều đáng nói nhất ở đây là bên trong máy chỉ bao gồm một cái đế để bạn đặt máy nằm, còn nếu bạn muốn đặt máy đứng thì chịu khó xì thêm 2999 nữa. Đây là một quyết định khá khó hiểu khi mà họ dễ dàng tạo ra một mẫu đế tương tự với mẫu đế đang lưu hành hiện tại có tác dụng đặt máy hai tư thế kia, mà trong một thời buổi kinh tế khủng hoảng leo thang rất nhiều công ty phải tìm cách giảm giá các dịch vụ, hàng hóa của mình, thì Sony lại đi theo hướng ngược lại, tăng giá bán của một mặt hàng không thuộc hàng thiết yếu. Tại sao họ có thể làm được điều đó? Câu trả lời cũng được Yusef Nenva đưa ra khi anh cho rằng họ có thể làm vậy là do PlayStation đang thống trị thị trường game console. Họ có tự tin bây giờ họ có thể làm khuynh đảo cả thị trường chỉ với các chính sách mình đưa ra. Đây không phải là lần đầu mà họ làm như vậy. Đi ngược thời gian, chúng ta đến với trường hợp của PS3 với sự thành công ngoài dự đoán của PS2 trên thị trường game thế giới đã khiến cho ông lớn người Nhật chủ quan. Họ đã bán máy PS3 với mức giá cao hơn đối thủ, lại còn không quan tâm chăm sóc các nhà phát triển game. Chính điều này đã tạo cơ hội khó có để Microsoft cùng Xbox vươn lên. Trở lại với hiện tại, với hai đời máy PS4, PS5 đang chiếm chỗ đứng rất lớn trên thị trường, đã khiến họ bắt đầu có những nước đi tương tự năm xưa. Khi mà họ cho rằng các game thủ chuyên nghiệp thường chỉ lựa chọn giữa máy PS5 và phong cách, thế nên chỉ cần họ giữ cho mức giá máy thấp hơn phong cách là được. Liệu họ có quên rằng hiện nay Microsoft cũng đang tiến hành thâu tóm rất nhiều studio làm game? Điều này rất dễ khiến cho PS5 Slim hoặc các đời phóng sự sau lâm vào tình trạng đói game, rồi mức giá cao của họ cũng sẽ khiến các game thủ dần rời xa hệ máy này. Và chính những lúc đó, liệu có còn lỗi vòng tròn đỏ tử thần hay việc yêu cầu kết nối mạng Internet mỗi khi bật máy lên xuất hiện để cứu họ hay không? Về bản thân game 4V, mặc dù không đồng tình lắm với việc bán đế lẻ thế nhưng tôi vẫn cảm thấy rằng việc PS5 Slim có mức giá bán cao hơn bản cũ cũng là điều dễ hiểu. Vì bên cạnh việc Sony có thể đơn giản hóa dây chuyền sản xuất, nhưng các nguyên vật liệu để tạo nên các bộ phận bên trong máy thì hiện lại đang nằm ở nhiều vùng có chiến sự. Chính điều này mới dẫn tới việc giá thành của máy leo thang. Nhưng các bạn cũng không nên vì thế mà buồn, vì Sony vẫn có thể ra thêm nhiều chương trình khuyến mại khác nhau để chúng ta có dịp sở hữu máy dễ dàng hơn.